quá trời nước luôn rồi. Máy nước cho bớt mới được. Tại vì mấy bữa nay trời mưa á. Ấy nữa cái xuồng cũng chìm luôn á. Quá trời nước luôn. Cái này trời mưa mình đâu có xuống nước đâu cho nên bỏ xuồng nước hết trơn. Ủa có cá nó lội luôn. Có cá nó lội luôn. Thôi dùm đi một cá. Nó bự rồi. Nó nước lên nó sập rồi bị thối luôn. 1%.